để từ khi nhận biết mình là ai cho đến khi thể hiện ra mình đúng với như vậy, đó là một hành trình khác. Và bác sĩ khuyên các bạn là như thế này: hãy từ từ chấp nhận và thể hiện đúng với cái mình nghĩ là nó phù hợp với mình nhé. Cảm ơn Durex đã đồng hành cùng Vietcetera trong hành trình cởi mở và khám phá bản thân. Hãy bấm theo dõi và mua hàng chính hãng tại Shopee Mall. Sử dụng code dưới đây để được giảm 15%. Ngoài ra, Durex vừa ra mắt dòng sản phẩm mới Durex Jeans cho cuộc yêu vô lo với chất lượng bạn luôn tin tưởng từ Durex. Rất vui được gặp lại mọi người trong podcast Cởi Mở. Sau một thời gian nghỉ xả hơi ngắn để xốc phát lại hành trang, tút tát lại nhan sắc, thì chúng tôi quay trở lại với một diện mạo mới, với những điều mới. Và nó đến từ những cái góp ý, những cái nhận xét của các bạn để chương trình được tốt hơn. Cảm ơn các bạn vì điều đó. Và thay đổi đầu tiên, thấy ngay lập tức, đó chính là dàn cast. Và mình vẫn là mình, Kỳ Nam. Và mình vẫn là Trang, nhưng năm nay mình xin giới thiệu mình là Minh Trang, đến từ Sắc Edu by Trang. Và ngoài ra thì năm nay tụi mình sẽ có một cái vị trí ở giữa này sẽ được thay đổi theo từng tập dựa trên những cái chủ đề khác nhau. Và để bắt đầu cho tập đầu tiên của Cởi Mở Season 2 thì tụi mình mời đến đây một anh bác sĩ. Xin chào mọi người, mình là bác sĩ Trần Quốc Phong, hiện cũng là giảng viên của một trường đại học y ở thành phố Hồ Chí Minh và là nhà sáng lập của một cái tổ chức truyền thông. Wow, tổ chức gì anh? Tổ chức này là Sài Gòn Medicine, y học Sài Gòn, để giúp cho các bạn hiểu hơn về sức khỏe cũng như có kỹ năng bảo vệ sức khỏe của chính mình. Và Cởi Mở trên tinh thần đó vẫn là một cuộc nói chuyện cực kỳ phóng khoáng và nhiều kiến thức và văn minh về các vấn đề trên giường, nhưng mà sẽ mở rộng một chút xíu tới những vấn đề ở trên đường để chúng ta hiểu mình nè, rồi chúng ta thể hiện ra như thế nào và chúng ta làm sao để sướng. Tập hôm nay tụi mình sẽ nói về đó chính là những mảng màu tính dục. Yes. Và các bạn biết tại sao nó có cái này không? Thứ nhất là tập 1 thì mình luôn muốn tìm đến một cái sự khởi đầu, một cái điều mới mẻ. Thì cái mới mẻ nhất chính là nó đến từ một cái gì nào Trang và Phong, là vừa rồi Nam có ngồi Nam xem phim And Just Like That, nó là cái phần 2 của phim Sex and the City. Thì nó có một cái điều rất hay là cái cô nhân vật sau khi trải qua nhiều biến cố, cổ bây giờ trung niên rồi, cổ quay lại trường đại học để cô học. Thì khi mà cô vào trường đại học thì cô học với các bạn Gen Z. Thì ngay cái buổi đầu tiên các ngồi trong một cái vòng tròn giới thiệu tên tuổi thì các bạn Gen Z giới thiệu mình là tên, tuổi cũng như cái pronouns, cái cách xưng hô mà các bạn muốn sẽ không còn là she, he mà sẽ có they, có them. Rồi có rất là nhiều thứ khiến cô này cảm thấy bị nhiễu và cô cảm thấy là mình không có kiến thức, thế là những cái gì mà cô nói ra ngay sau đó nó đều khiến cho các bạn Gen Z cảm thấy bị phật lòng, vì các bạn cảm giác là các bạn không được tôn trọng, nhưng thiệt sự cô không có ý đó. Thì do đó chúng tôi muốn nhân cái cơ hội có bác sĩ Phong ở đây, chúng ta sẽ cùng nhau đi qua thật nhiều những cái định nghĩa, những cái từ mà dạo gần đây các bạn hay thấy trên mạng xã hội khi mà chúng ta nói về nhau, nói về tính dục, để làm sao mà từ đó chúng ta hiểu mình hơn, chúng ta biết cách thể hiện bản thân mình ra và chúng ta biết cách tận hưởng cái sự tự do. Và tự do sẽ không thể có được nếu bạn không có được sự an toàn và sự bảo vệ. Thì rất là cảm ơn Durex, thương hiệu bao cao su số 1 thế giới, đã luôn luôn đồng hành cùng Cởi Mở. Ok, bây giờ tụi mình sẽ đi qua những cái định nghĩa sương cho mọi người ha. Đầu tiên sẽ là giới tính sinh học. Vậy thì giới tính sinh học là gì anh? Thì cái giới tính sinh học là một cái rất là dễ nhận diện. Ví dụ như bây giờ chúng ta sinh ra, chúng ta có những đặc điểm để ta biết được đó là người nam, và có những đặc điểm để ta biết được đó là người nữ. Nói ví dụ như sinh ra tự nhiên mình có trái chuối, ok, có trái chuối, chúng ta có bìu, chúng ta có tinh hoàng, thì auto là sang người nam. Nhưng nếu mà sinh ra không có cái đó, có âm hộ, có âm đạo ha, và những cái bên trong nữa, ví dụ như người nam có tuyến liệt nè, ví dụ ta có túi tinh nè, ví dụ ta có tinh hoàng nè, thì nữ ta có buồng trứng, ta có tử cung, thì cái đó sẽ làm nên đó là một người nam hay là một người nữ. Chưa kể là nhiễm sắc thể nữa, XX và XY ha. Vậy giới tính sinh học là cái lớp đầu tiên, cái layer đầu tiên dễ nhận ra mắt thường nhất, và thường là khi mà sinh ra thì người ta dựa vào cái đó để chúng ta cho một cái gọi là cái assign at birth, là mới đẻ ra, ghi giấy tờ trước vậy đi. Rồi trong cái quá trình mình trưởng thành, mình lớn lên, mình tìm hiểu hơn, mình hiểu người hơn, thì mình sẽ bắt đầu phát triển ra thành những cái đường hướng khác nhau. Vậy thì kế tiếp của nó là gì bác sĩ Phong? Cái đó là, cái này có thể gọi là cái từ bản dạng giới.
bản dạng giới. Nhưng mà thôi, nói cái từ đó nghe nó phải phức tạp quá. Thì đơn giản như thế này, nhiều khi mình sinh ra có những cái cơ quan và bộ phận của một người nam, hay là có cơ quan bộ phận của một người nữ, nhưng mà trong quá trình trưởng thành đó, tự nhiên có những cái biến cố gì đấy mà mình nhận ra mình không phải là như vậy. Đó, có thể là nam nhưng mình nhận ra mình là nữ, có thể là nữ nhưng mình nhận ra mình là nam, hoặc thậm chí không phải là một cái giới nào cả. Thì đó là cái cách mình nhận diện về bản thân của mình thuộc về giới tính nào. Đó là bản dạng giới. Đó là cái thứ hai. Vậy để cho nó dễ hiểu đi, vậy là đối với trường hợp của nam thì nam là gay. Thì ok, đẻ ra thì có trái chuối bự lắm nha mọi người. Rồi lớn lên thấy thích con trai, từ từ thích con trai thì thích con trai mình có gọi nó là bản dạng giới được không? Ví dụ giờ thích con trai thì cái sự thích con trai đó thì mình gọi đó là cái gì? Cái sự thích con trai đó là một cái chiều khác của giới tính nữa. Nó không phải thuộc về bản dạng giới đâu. Bản giới nghĩa là cách mình nhận diện về mình, đó là cái giới gì. Còn cái này là mình thích, mình hấp dẫn bởi cái giới tính nào, đó là câu chuyện khác. Mà cái ý là ý thứ ba đó sẽ nói đó. Đó là cái gì? Vậy là cái gì? Đẻ ra là con trai. Xong rồi nam vẫn cho mình là con trai nha, vẫn là con trai đàng hoàng, tức là cái bản dạng giới của nam là con trai. Nhưng mà cái xu hướng của nam là nam thích con trai thì cái đó là thuộc về xu hướng tính dục. Đúng rồi, đó là một cái chiều thứ ba, đó là xu hướng tính dục. Đó, rồi nhiều người không hiểu chỗ này lắm. Ok. Bây giờ mình nói về cái chiều thứ ba đi, đó là xu hướng tính dục, đó là sự hấp dẫn về mặt cảm xúc, về mặt tình cảm hay là về mặt thể xác đối với một cái người nào đấy, tùy thuộc vào cái giới tính của họ là gì. Ví dụ như đối với trường hợp của anh Nam này, đó là xu hướng tính dục, đó là về giới tính nam. Đó, mình nghĩ mình là nam và mình thích nam, đó thì cái đó là đang nói về xu hướng tính dục. Nhưng mà đây cũng là cái cách mà để cho những bạn nào mà các bạn chưa nhận diện được mình là ai á, thì hãy bắt đầu từ những cái câu hỏi đơn giản nhất là nhìn vào bộ phận sinh dục của mình để xác định được giới tính sinh học, đúng không? Sau đó hỏi bản thân của mình về bản dạng giới và cuối cùng suy ra là xu hướng tính dục của chúng ta ra sao. Nghe nó hơi lòng vòng một tí xíu nhưng nó sẽ giúp cho các bạn dễ dàng nhận diện được bản thân của mình hơn đi qua 3 cái bước này ha. Vậy thì bây giờ để mà tụi mình nói rõ hơn một tí xíu nữa, khai triển nó một cách gọi là đậm chi tiết hơn, thì bây giờ tụi mình sẽ cùng nhau chơi game, đúng không ạ? Dạ, ok. Mọi người thấy đầu tư dễ sợ cho season 2 không? Ok, bây giờ tụi mình sẽ chơi game. Thì bây giờ thì đầu tiên là Trang đi, Trang sẽ bói tarot hả? Dạ, em sẽ bói tarot với mọi người. Mọi người bây giờ em sẽ chọn ra một cái thẻ và em có thể là em sẽ đọc cái giải thích chi tiết để cho anh Phong hoặc là anh Nam phải đọc ra được cái chữ đó là cái gì. Đầu tiên làm cho anh Phong trước. Mô tả những người có bản sắc giới tính không cố định. Tức là họ có nghĩa là như thế này, có nghĩa là họ không nghĩ, họ nghĩ họ là nam, đôi lúc họ nghĩ họ là nữ, và đôi lúc họ nghĩ họ là đâu đó, không phải là theo cái chiều hướng nam nữ luôn. Ok. Cái này chắc là một cái từ bên nước ngoài ha, là gender fluid. Yes, gender fluid. Gender fluid. Ding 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 ding. Sáng nắng chiều mưa. Hay ha. Ok, vậy là đây là câu chuyện của những người chưa biết mình là ai và sẽ thay đổi theo từng cái thời gian và thời điểm. Bây giờ là tới anh Nam nha. Pansexual. Pansexual không phải là cái chảo nha. Pansexual là theo Nam hiểu là chắc là những người mà sẽ có cái sự thu hút với giới này giới kia, nó thay đổi, nó thay đổi theo cái người đối diện, theo con người đó, chứ không phải là toàn tính, đúng không? Là kiểu đây em nghĩ là cái này cũng khá là hay, tại vì đây là hai cái định nghĩa mà gần như đôi khi mọi người sẽ hơi gọi là confused một tí, hơi khó để mà xác nhận. Thì đối với lại pan đó là mô tả những người cảm thấy hấp dẫn về tình cảm và tình dục với mọi giới tính và xu hướng tính dục. Cái này đang nói về giống như là đang nói về cái sự thích của người này đối với giới tính nào. Cái chữ sexual như vậy là đang nói về cái vấn đề xu hướng tính dục đó, tức là người ta thích cái giới nào. Thì pan ở đây là cái từ phía trước của sexual, nó bổ nghĩa cho cái việc là giới nào cũng được, miễn là khác mình thôi. Hoặc đơn giản là như nào, họ thích một ai đó hoặc là họ yêu một ai đó đơn giản là vì cái người đó, vì cái người đó là who they are,
Họ là ai, họ đối với mình, tức là đối với mình họ là như thế này, chứ không phải nằm ở cái chỗ là họ là nam hay họ là nữ, họ là gay, họ là lesbian, họ có dương vật hay họ có âm đạo. Đúng rồi. Đúng không ạ? Don't care about it. Quan trọng là cái tâm hồn thôi. Còn cái chuyện nam nữ hay gì don't care. Sexual ở đây nó nói là cái chuyện mà hướng tới á, nghĩa là hấp dẫn tới cái người đó mà không quan tâm đó là tính dục gì, đó là cái giới tính gì đó. Đây em có một cái câu chuyện sẵn cho cái pan này luôn, là như thế này, là từ hồi nhỏ thì có những cái lần nha mà đến bây giờ em vẫn còn nhớ nha. Tức nghĩa là khi đó em đang chơi với một bạn nữ và em đang nằm cạnh một bạn nữ, mà khi đó là chỉ đang trong một khoảng thời gian dậy thì á, tự nhiên em có cái cảm giác là tại sao mà mình lại có cái cảm giác sexual, đó là cảm giác muốn đụng chạm với bạn này đó. Thì em mới kiểu rất là lo lắng ở chỗ là mình không biết mình đang là ai á mọi người, kiểu như lúc đó mình đang không biết mình là ai. Và dần dần cho đến bây giờ khi mà mình nhìn lại á, thì mình luôn luôn nghĩ rằng là mình thích một cái người là vì họ là ai. Và đó là cái câu mà gần như mình đã nói với mọi người chắc là từ hồi season 1 luôn rồi đó. Đó là quan trọng là cái người đó là họ là ai và bạn yêu người đó là vì who they are. Thì không biết em như vậy có được gọi là pan không ạ? Cái này nó còn phụ thuộc vào cái chuyện nó có xảy ra thường xuyên hay không. Anh nói ví dụ như trong một số trường hợp nó chỉ là cảm giác thôi, nó thoáng qua thôi, thì cái đó mình phải xem lại coi đây có phải là sự thật hay không, hay đó chỉ là như ảo vậy đó, ảo thật không biết là cái nào. Nhưng nếu cái đó diễn ra hoài luôn mà mình xác định tôi không care về chuyện giới tính nữa, tôi dám chắc điều đó, tôi chỉ yêu một con người, tôi hấp dẫn một con người bởi vì họ là như vậy thôi, thì đó thì mới gọi là pansexual. Còn kiểu như thì chưa confirm được chuyện này chưa pansexual. Ok. Một trong số những lý do mà sẽ gặp một chút lúng túng trong cái việc giải nghĩa những cái định nghĩa đó là chúng ta đều biết là những cái kiến thức này chúng ta không học đầu tiên bằng tiếng Việt, mà nó sẽ luôn khởi nguồn bằng những cái tài liệu bằng tiếng Anh hoặc là trên social hoặc là trên phim, thì thành ra tìm cái cách để mà diễn giải nó ra cho thấy được cái sự khác nhau của nó hơi khó khăn, cho nên là chúng tôi sẽ tìm mọi cách để làm cái chuyện nó thật là dễ hiểu. Nhưng mà nếu mà các bạn cảm giác là nó hơi khó hiểu một chút thì bình thường thôi, đây là những cái kiến thức mà là đã kiến thức rồi thì chúng ta cần phải có thời gian nghiên cứu. Đúng rồi. Và mọi người có thể hoàn toàn lên website của Vietcetera, là các bạn đã làm một bài viết rất là rõ ràng về bản dạng giới và xu hướng tính dục để mọi người có thể tìm hiểu kỹ hơn về từng cái định nghĩa riêng ha. Ok, bây giờ mình sẽ chơi thêm 2 từ nữa, được không? Được. Ok, bây giờ em sẽ chọn một cái nha. Chết rồi, non-binary. Cho anh Phong. Non-binary. Non-binary là một cái từ mà hiện tại đang rất là hot luôn á, bởi vì mọi người bắt đầu nói nhiều về nó hơn và rất là nhiều người bắt đầu come out là non-binary. Mọi người có thể dễ dàng tìm được cái chữ này ở season mới nhất của Sex Education. Binary có nghĩa là như thế này. Giờ mình nói những cái từ đơn giản thôi. Bây giờ tôi sinh ra, 1 là tôi như thế này, 2 là tôi như thế này, và chỉ có 1 hoặc 2 thôi, gọi là chỉ binary. có nam hoặc là nữ. Đúng rồi, yes or no, nam hay là nữ, male or female, đàn ông hay đàn bà. Nhưng mà có vẻ là mọi thứ nó rất phức tạp hơn như vậy. Thì người ta phát hiện ra là có những cái giới tính nằm ngoài cả male and female. Thì những cái giới tính nằm ngoài đó nó thuộc về non là gì? Non là không đó. Binary tức là không thuộc hệ nhị nguyên như hồi nãy nói như là hệ quy chiếu chỉ có 2 thứ. Đúng rồi, nó thuộc ra ngoài đó nữa. Thì có một cái câu nói mà em thấy cực kỳ hay, đó là sẽ có nhiều người come out là người non-binary nhiều hơn nếu như mà họ biết được non-binary thật sự là gì. Yes. Nó sẽ dễ hiểu ở cái chuyện là chúng ta không đặt ai đó vào một cái hộp là hộp trai hay hộp gái, hộp màu trắng hay hộp màu đen, mà chúng ta phải hiểu là cái vấn đề về giới tính nó không còn là những cái vậy nữa, nó là một cái quang phổ màu, một cái spectrum. Thì sẽ có những người rớt vào cái điểm này, người rớt cái điểm kia, nói chung là cả tỷ điểm màu chứ nó không còn là phải trắng đen nữa. Thì khi chúng ta hiểu được chuyện đó rồi thì chúng ta thấy là mỗi một con người rất là đẹp, là các bạn được sinh ra, các bạn là một cái cá thể. Các bạn sẽ có rất là nhiều cách để mình định dạng, để gọi tên, để giới thiệu, để cho người khác có những cái nét sơ khởi nhất về bản thân mình. Nhưng mà không có nghĩa là bạn nhất định phải rắp tuân theo một cái điểm nào đó dành cho default. Hãy hình dung là bây giờ bạn chơi game thì mới đầu vô bạn được cho chọn nhân vật rất đơn giản,
một hai cái option thôi, nhưng mà khi mình càng chơi mình càng unlock nhiều cái điểm hơn, mình được thêm quần thêm áo, thêm thay đồ, thêm này thêm kia, thì cuối cùng là cái nhân vật mà bạn chơi càng lâu thì nó càng gần với cái mà bạn mong muốn nhất. Thì đó là cái hành trình rất là đẹp của mỗi người và chúng ta tìm nhau trên cái điểm màu đó. Mà có một cái này hay nữa là cuộc sống sẽ luôn thay đổi. Có nghĩa là bây giờ bạn xác định bạn có thể bạn chỉ là một trong hai đó thôi, không thể nào là một cái giới tính nào khác được. Tuy nhiên á, trên đường đời nó sẽ có những cái sự thay đổi nào đấy, nó diễn ra với mình, và một ngày nào đó có thể cái người nghĩ rằng là mình hoặc nam hoặc nữ thôi lại rơi vào non-binary. Cái chuyện đó bình thường thôi, quan trọng là mình phải cởi mở suy nghĩ của mình đó. Vậy thì chúng ta tiếp tục với cái trò chơi bói bài. Thì Rồi. nãy giờ Trang hỏi, mà giờ đưa đây. Em Đưa đây. tính hỏi anh nè. Không, em đi. Vậy thì Trang hãy cho Nam biết transgender là gì. Trời ơi, đây mới khó nè mọi người. Thôi bây giờ em nói theo ngôn ngữ của em nha. Thì transgender là những cái người, mình giả sử những người sinh ra các bạn có bộ phận sinh dục là của nữ giới. Sau khi các bạn lớn lên trong một khoảng thời gian nhận định bản thân của mình thật ra là mình có tính nam và mình muốn trở thành, ngay cả cái phần outlook, tức là phần mình bên ngoài cũng giống như một người nam giới, và các bạn đi phẫu thuật để các bạn nhìn giống nam hơn. Hay là ví dụ như là các bạn nam đổi thành nữ, ví dụ như là các bạn nam á, mà phẫu thuật để mà có bộ phận sinh dục nữ nè, rồi có ngực nè, thì mình có thể add nó vào, đó là transgender. Dạ đúng. Thì ở Việt Nam mình hay dùng từ là chuyển giới. Nếu như mà các bạn để ý thì các bạn sẽ thấy là cái màu trang phục hôm nay của chúng tôi mặc chính là cái màu cờ trans. We love you. Mình có thể bổ sung thêm một ý này nữa nè. Thật ra không nhất thiết là cái người đó phải đi phẫu thuật để thành một cái giới tính khác. Chỉ đơn giản là bây giờ họ sinh ra với cái giới tính sinh học là nữ, tự nhiên họ nhận dạng họ là nam chứ không phải là nữ, thì như vậy đó đã là chuyển giới rồi. Chứ không nhất thiết phải là chúng ta phải đi qua chỗ nào đấy để chúng ta phải cắt bỏ ngực, chúng ta phải tạo hình dương vật vân vân, hay là đối với người nam thì phải cắt bỏ dương vật tinh hoàn tạo hình vân vân. Không nhất thiết phải làm chuyện đó. Có thể trong tương lai bạn có thể làm, nhưng bây giờ bạn sinh ra là nữ nhưng bạn nhận dạng bạn không phải là nữ, tôi là nam, thì đó là transgender rồi. Vậy thì chúng ta đến với cái định nghĩa tiếp theo mà em muốn hỏi, đó là asexual. Asexual, người vô tính. Ok, chính xác, đúng là tiếng Việt thì gọi người vô tính. Định nghĩa Đúng là rồi. gì? Những người vô tính là những cái người mà bạn không có cái bạn không có bất kỳ một cái cảm xúc nào, hoặc là ví dụ như là bạn nói thẳng ra là bạn không có interest, bạn không quan tâm tới tình dục. Không có nghĩa là bạn không quan hệ tình dục nha, có thể là có những cái người họ sẽ vẫn quan hệ tình dục với cái người mà họ yêu, bởi vì đó là người họ yêu và họ nghĩ rằng cái việc đó nó gắn kết với lại người yêu của họ thì ok, nhưng bản thân của họ thật sự không có nhu cầu quan hệ tình dục. Hoặc có là vẫn có thể là họ sẽ vẫn thủ dâm đi. Ok, có một số người họ nói rằng là họ vẫn thủ dâm, nhưng mà không có, tức là bản thân của họ không kiểu là ôi tôi không có suy nghĩ gì đến tình dục cả, tôi cũng không quan tâm gì cả. Và đôi khi có những người thật sự là họ không muốn quan hệ tình dục luôn, và họ không hề quan tâm đến tình dục luôn, thì yes, đó là người vô tính. Sẵn đây nãy giờ mình nói rất là nhiều những cái từ tiếng Anh, thì để cho các bạn dễ hiểu hơn chút xíu á, là nếu các bạn thấy có một cái từ mà nó có sexual, tức là đang nói về cái sự hấp dẫn về mặt giới tính đó. Ví dụ nói bisexual, ví dụ như là tôi yêu cả nam cả nữ, là nói về cái sự hấp dẫn của mình đến một giới tính nào đó. Pansexual có nghĩa là bất giới tính nào ở đây tôi không quan tâm, giới tính nào tôi cũng yêu cả đó. Còn asexual thì cái a ở đây có nghĩa là không. A ở đây là trong tiếng Anh nghĩa là không á, thì asexual là tôi không hấp dẫn bởi giới tính nào hết á. Đó, đơn giản dễ hiểu là như vậy. Thì đó là cái điều mà Trang mới vừa nói. Ok. Vậy thì em muốn hỏi luôn sẵn đây là nãy giờ mình có những cái định nghĩa nó hơi nhập nhằng nhau. Vậy thì pansexual và bisexual mình làm sao để nhận diện cái sự khác nhau cơ bản nhất giữa nó? Bisexual thì theo như em đọc đây nè, hấp dẫn về tình cảm và tình dục với những người phụ nữ và đàn ông. Ok. Vậy thì làm sao để phân biệt nó với lại pansexual? Ok. Bi ở đây đó là giống như nói trong chuyện hai giới. Bi nghĩa là chỉ có hai thôi. Ví dụ vậy đó, một nam hai nữ. Thì bisexual có nghĩa là tôi hấp dẫn
về cả hai giới đó. Còn pan ở đây là đang nói về tất cả các loại giới tính, kể cả binary và non-binary. Quay trở lại, em có một cái câu hỏi này hơi khó nha. Là liệu chúng ta có đang làm phức tạp hóa vấn đề, chúng ta có đang nhạy cảm quá và chúng ta vẽ ra nhiều thứ linh tinh quá hay không? Anh Phong nghĩ sao? Trang nghĩ sao? Ở một cái người, bây giờ nè, không phải là một người bác sĩ, thì em cảm nhận là nó không phải là cái vấn đề là mà nó làm phức tạp hóa lên mọi thứ. Thật ra thì cái con đường này chỉ là cái con đường tụi mình đang đi tìm mình là ai thôi. Cho nên là thành ra trên cái con đường này mọi thứ hiện tại bây giờ nó cũng chưa quá rõ ràng, thì nó sẽ có những cái sự đấu tranh để cho những cái người mà họ nghĩ rằng họ là majority, tức nghĩa là phần lớn những cái người mà họ nghĩ họ mới là fact á, thì bên cạnh đó chúng ta còn có rất là nhiều những cái định nghĩa khác nữa. Thì giống như vậy nè, không chỉ có màu xanh và màu hồng, đúng không mọi người? Không chỉ có là con trai thì phải là màu xanh, con gái thì phải là màu hồng. Chúng ta còn có rất là nhiều cái dải màu khác nữa. Thì ngay cả trong những cái vấn đề về giới tính, tính dục thì nó cũng giống như vậy. Thì đó là cái mà em nhìn thấy. Còn về cái khía cạnh y khoa thì anh Phong có cái điều gì để giúp gỡ bỏ cái suy nghĩ là chúng ta đang tự làm phức tạp hóa vấn đề hay không? Bây giờ khía cạnh y khoa, tức là chúng ta đang nói về khía cạnh của khoa học. Thực sự mà nói đó, thì thế giới này, những thứ đang vận hành xung quanh chúng ta đó, thật sự nó không hề đơn giản chút xíu nào. Chỉ là chúng ta đang muốn làm cho nó đơn giản thôi. Nhưng mà nói về khoa học thì chúng tôi đó, những người làm khoa học đó, là không chỉ nhận diện vấn đề nó chỉ trên bề mặt, và nó còn luôn luôn đặt ra câu hỏi để tìm sâu bên dưới, đó là cái gì, đó là cái gì và tại sao nó có chuyện đó. Vậy đó, thì khi càng đặt câu hỏi thì những người bác sĩ nè, những người nhà khoa học lại càng thấy có nhiều vấn đề. Thì đây không phải là vấn đề phức tạp gì cả, mà đó là chúng ta có chịu nhìn nhận thẳng về nó hay không, chịu hiểu sâu về nó hay không. Thực sự chúng ta không thể nào né được những cái này đâu, nó tồn tại đây mà, không có né được. Chỉ là nếu chúng ta nhìn nhận đủ sâu, chúng ta sẽ thấy mọi thứ rất hay. Chúng ta có cách tiếp cận vấn đề, nó gọi là nó cởi mở hơn. Thì chúng ta sẽ né được những cái điều không mong muốn, hay những cái tai nạn đó mà chắc là sẽ nói chút xíu nữa đi. Bây giờ teaser hoài luôn á. Là ngồi coi mà coi cuốn theo luôn á. Dạ vâng, thì Nam muốn nói như vậy. Chúng ta có rất là nhiều cách để chúng ta gọi tên bản thân mình, để chúng ta xưng hô, để chúng ta giới thiệu. Chúng mình có horoscope, chúng mình có tarot, chúng mình có những cái bài test trắc nghiệm tính cách. Có rất là nhiều cách chúng ta nghĩ ra để chúng ta biết mình là ai, cũng như hiểu mình hơn. Thì hãy tiếp nhận cái vấn đề này với cùng một thái độ cởi mở tương tự. Đó chính là người ta chỉ đang tìm cách để gọi tên và tìm được cái cộng đồng của mình. Và chúng ta hãy trân trọng điều đó. Và ngay cả khi là các bạn không hiểu, chưa hiểu, hoặc là các bạn thấy sao á, thì chúng tôi hy vọng rằng các bạn hãy, trước tiên nếu có sự quan tâm đến như vậy, thì hãy bắt đầu bằng việc đọc, tìm hiểu. Thì khi mà mình có kiến thức rồi thì chúng ta sẽ có được những cái ý kiến dựa trên nền tảng kiến thức nó được đúng hơn. Và ngoài ra là biết đâu thì nhiều khi bạn không có đang giúp ai hết, mà là bạn đang giúp chính mình để hiểu bản thân. Tại vì rõ ràng là đã từng có khán giả nói là nhờ đọc, nhờ xem cởi mở thì các bạn mới xác định được hóa ra bạn là asexual. Trong cái quá trình mà em đi làm thì em cũng có những cái va chạm như vậy. Em gặp một cái bạn đó, em không biết phải thấy cái tương tác, cái giao tiếp giữa em và cái bạn gái rất kỳ kỳ. Mình không có lại thân hơn với họ được, và họ cũng có một cái đó né tránh với mình mà không biết làm sao. Nhưng mà tự nhiên có một ngày đang ngồi nói chuyện về vấn đề giới tính thì bạn mới nói tôi là asexual. Tôi nghĩ tôi là asexual. Thì ngay lập tức là mình thấy là ok, cảm ơn bạn đã giới thiệu bạn với mình. Bây giờ mình mới hiểu bạn hơn. Và ok, chào bạn, mình là nam, mình là gay. Thì khi đó là chúng tôi có một cái sự gọi là kết nối rõ ràng hơn rất là nhiều. Bởi vì chúng ta gỡ một cái rào cản đầu tiên, đó là chúng ta gọi tên nhau và chúng ta tìm được cái cộng đồng của mình. Thì rất là hy vọng này, tất cả những người ngồi đây nãy giờ, các bạn ngồi nghe những cái định nghĩa này, các bạn thấy có thể là nó hơi mới mẻ quá, hơi lùng nhùng quá, hơi phức tạp quá, thì chúng ta đi tìm hiểu để coi mình là ai, rồi nhiều khi là phát hiện gì đó rất là hay. Và nhất là phải tôn trọng chính bản thân mình, cái self của mình. Bởi vì bạn phải yêu thương bản thân mình nhất, hiểu về bản thân mình nhất, để làm gì? Để chống lại những cái định kiến, chống lại những cái phán xét mà bạn chắc chắn sẽ gặp trong cuộc đời nếu như mà bạn hiểu là chúng ta đang sống trong một thời đại mà những cái thay đổi đang diễn ra. Và để có thay đổi diễn ra thì chắc chắn nó cũng sẽ có những cái va chạm và những cái xây xát. Vậy thì sau khi chúng ta đã hiểu được về chuyện đó rồi thì chúng ta nên tới cái phần 2, làm sao để thể hiện
bản thân mình, làm sao để tận hưởng những cái chuyện đó, những cái lợi ích mà đem lại từ việc mà chúng ta hiểu bản thân. Sau khi đã đi qua một số những cái định nghĩa mới nhất rồi thì dựa vào cái mainstream media, cái ngành giải trí đi, thì chúng ta bắt đầu thấy có những cái sự thay đổi mà mình thấy được bằng mắt thường. Đầu tiên là khi coi phim bây giờ sẽ bắt đầu xuất hiện những cái nhân vật mà tự nhiên cái trong tập này họ yêu con trai, qua tập sau họ yêu con gái, cũng như là cái cách thể hiện ra nó càng ngày nó càng thoải mái hơn rất nhiều. Con trai có thể trang điểm rồi Sờ móng tay nhưng mà vẫn yêu con gái bình thường. Nói chung là cái cách mà phim ảnh nó đang cố gắng thể hiện ra gần đúng nhất với cái xã hội hiện tại. Thì em có một cái câu chuyện của riêng mình là mặc dù là rất là tự tin và rất là thoải mái với bản thân mình, nhưng mà cái chuyện mà sờ móng tay á chỉ là mới diễn ra thời gian gần đây. Mình bắt đầu nhận ra là tại sao mình luôn thích mà tại sao mình không làm. Thì cuối cùng nó bắt đầu thử làm những cái chuyện mà đem lại cái niềm vui và cái niềm hạnh phúc cho mình. Thì thấy là được sống đúng là mình, nó đem tới một cái khoái cảm vô cùng. Nhưng mà cũng phải nghĩ lại là tại sao đó giờ mình không làm. Rồi tại sao mình không dám làm những chuyện mình muốn. Ví dụ hồi xưa đi học được cho chọn mấy cái môn thể dục thể thao mà kiểu môn tự chọn, thì mặc dù rất là thích bơi và bơi rất tốt, nhưng rất mắc cỡ, không dám chọn học bơi vì sợ bị chê cười. Thế là phải chọn những môn cực kỳ dở, ví dụ như bóng chuyền. Ghét dã man, cái bóng vừa tới cái né, tại sợ hai cái bóng đụng nhau. Đó, tại vì mình đã được một cái set ngay từ đầu là con trai phải vậy, con gái phải vậy, rồi mình muốn thể hiện bản thân mình ra một cách đơn giản nhất là trang phục mình mặc, mình cũng không dám làm những chuyện mình muốn nữa. Thì nó đã dẫn tới nhiều cái bức bối rồi. Thì Phong với tư cách là một chàng trai dị tính heterosexual, cái hành trình khám phá giới tính của Phong nó có lắt léo không? Nó có những cái điểm nào mà khiến Phong phải questioning, kiểu tự hỏi? Rồi ngay cả chuyện trang phục Phong mặc là tự mình chọn nó hay là tại mình nghĩ là mình nên mặc như vậy? Nó có những cái lần nào mà cái chuyện giới tính và cái chuyện bản dạng giới, cái xu hướng tính dục của mình nó bị đặt lên cái sự suy nghĩ không? Thì trong quá trình mà phát hiện ra mình đó thì trước giờ không có một cái gì không lắt léo cả. Nói chung là mình là sinh ra là nam giới và mình nhận dạng mình là nam và mình thích nữ. Đó thì cái đó nhiều khi ta gọi là straight và thẳng tưng, dị tính heterosexual. Rồi nhưng mà thực sự đó, để dám khẳng định là điều này nó có như vậy hoài không thì không. Tại vì bản chất cuộc sống là vô thường. Nói chung nó hơi tâm linh vậy. Nói chung là nó sẽ thay đổi theo thời gian. Thì cái đó mình sẵn sàng đón nhận hết tất cả, bởi mình luôn mang cái tâm lý là cởi mở. Ok. Nhưng mà như mình đi thì nó là rất là thoải mái, bởi vì mình sanh ra là cơ thể sinh học là như vậy. Mình nhận dạng mình nó trùng hợp với lại cơ thể sinh học đó. Nhưng mà một số trường hợp không phải là như vậy. Tức là sinh ra là mình là cái người nam đó, nhưng mà mình có cảm giác là hình như không phải vậy đó, không phải vậy. Xong rồi mình cứ đinh ninh ngờ không biết điều này là có bình thường hay không. Nhưng mà trước giờ mình cứ phải sống mà care về quan điểm của người khác nghĩ gì về chúng ta đó. Và cái chuyện care đó nó làm cho mình không sống thật với chính bản thân của mình. Nó tạo ra bên trong mình một cái sự bức bối, một cái sự khó chịu nè. Và lâu dần nếu như mình không thể hiện được đúng với cái gì, cái bản chất bên trong của mình đó, nó sẽ gây ra rất nhiều hệ lụy về sức khỏe đó. Nhưng mà nói về hệ lụy sức khỏe đó thì bây giờ hỏi Trang đi. Bây giờ Trang nè, cái quá trình tìm hiểu về cái của mình thì ngoài cái câu chuyện hồi nãy còn cái gì khác mà cảm thấy nó hơi lắt léo không? Câu chuyện đó nó chỉ xảy ra một thời điểm thôi đúng không? Có những cái thời điểm nào khác nữa để mình nhận ra mình không phải là straight? Tức là trong suốt cái quá trình từ hồi nhỏ tới bây giờ thì đó là cái điểm, tức nghĩa là cái mà hồi nãy em mới kể cho mọi người nghe á, là cái lúc mà em kiểu em lo lắng nhất, kiểu như mà tại vì mình đang không hiểu cái chuyện gì đang xảy ra đối với mình. Sau này thì nó vẫn có thể đôi khi nó vẫn gặp lại cái cảm giác đó, cái cảm xúc đó, nhưng mà quan trọng lúc này á, thì mình đã có thêm kiến thức rồi, mình đã có thêm nhiều thông tin rồi, cái cách mà mình nhìn nhận vấn đề nó cũng không có quá khó khăn. Kiểu như là mình đã vượt qua một số những cái định kiến xã hội nhất định để mà mình rất là tôn trọng cái cảm xúc của mình.
nó đã khác đi rồi. Nhưng á, điều này không có nghĩa rằng là tất cả mọi người cũng sẽ giống như vậy. Mình hiểu được rằng là đôi khi có những cái định kiến và những cái kỳ vọng mà chính bản thân các bạn đặt vào chính mình á, sẽ làm cho tụi mình không được thoải mái trong cái chuyện đó là đặt để cảm xúc của mình và hỏi mình xem coi là ok mình thích cái gì, hay là điều mình thích có được hay không ha. Thì đó, em nghĩ là em cũng may mắn hơn tí xíu là như vậy. Thì đúng thật là có một cái tài liệu thì Nam xin đọc ở đây là theo một cuộc thăm dò của Gallup được công bố năm 2021 thì 5,6% người lớn Hoa Kỳ nhận định LGBT, thì con số này tăng từ 4,5% năm 2017 rồi 3,5% vào 2012, thì cho tới bây giờ nó đã tăng lên rất là nhiều. Thì để nói về cái chuyện này thì chắc là Nam phải kể những cái câu chuyện dễ hiểu hơn. Ví dụ như có lần mẹ Nam hỏi là, mẹ Nam nói là trời ơi, Nam nghe lỏm những bà hàng xóm nói chuyện với mẹ là trời ơi sao con nít bây giờ nó vậy hoài vậy ta, chắc là do uống trà sữa nó có nhiều chất độc hại. Rồi xong, thế là Nam lại phải có một cái bài ngồi giải thích sơ sơ cho mẹ hiểu. Rồi có một cái câu chuyện cũng siêu dễ thương luôn như vậy, về cái chuyện mà thể hiện bản thân mình ra. Thì mình thấy là thường là khi mà đi học học sinh thì lúc nào cũng phải nề nếp tác phong trai là trai, gái là gái. Thì sẽ có những cái bạn học sinh gặp rất nhiều vấn đề khó khăn trong chuyện đi học. Thì có một cái câu chuyện là ở một cái ngôi trường ở dưới Long Xuyên, thì có một cái người thầy hiệu trưởng, thì thầy được báo là có một cái bạn trong trường, con trai, mà nói là không cảm thấy thoải mái khi đi vệ sinh trong phòng nhà sinh nam, mà chỉ tự bạn nói là bạn là nữ, bạn muốn được đi nhà sinh nữ. Báo cáo lên thầy hiệu trưởng, thầy nói như vậy nè: vậy thì mốt bạn nó muốn đi, kêu mấy bạn nữ đứng ngoài canh với bảo vệ cho người ta vô, người ta đi xong rồi ra. Tại vì nhà trường chưa có funding, chưa có đủ tiền để xây cho một cái bathroom, một cái nhà tắm. Ok, trời ơi, dễ thương quá vậy. Dễ thương không? Rồi xong lại có người báo cáo lên là thầy ơi, trong trường có bạn con trai mà đi học trang điểm sắm tay. Rồi vi phạm nội quy đúng không? Thầy kêu nói bạn đánh cái màu nhẹ nhẹ lại. Trời ơi, cái thế giới này nó đã thay đổi thành một cái chiều hướng tươi đẹp hơn rồi mọi người à. Trời ơi anh ơi. Rồi, thì Để nhắc tới cái này mới thấy là ngày xưa nó đơn giản thôi nha, là mặc quần thôi á là đã bị giám thị dí chèm vòng rồi. Thì đừng có nói đến cái chuyện là đi học mà kiểu nam bạn mà ok nói mình là nhìn nam xong rồi kiểu trang điểm lên mà còn được thầy kêu là ok trang điểm nhạt nhạt lại. Trời ơi, thì có phải là trong một cái môi trường đầy sự yêu thương, cảm thông và chấp nhận như vậy thì các bạn học sinh sẽ cảm thấy an toàn để các bạn tìm hiểu hơn về bản nhận giới, rồi các bạn sẽ càng ngày càng thoải mái hơn trong việc nói mình là ai. Thì cho đó những cái khảo sát, những cái số liệu nó tăng theo chiều hướng tích cực như vậy không có nghĩa là nó bị thay đổi, mà đơn giản chỉ là càng ngày người ta càng cảm thấy an toàn để có thể bước ra ánh sáng mà thôi. Nhưng mà cái điều này nó không phải do trà lắm. Sữa nha. Yes. Nhưng mà cô không phải vì vậy mà đi uống cho cố nha. Nhưng mà thật sự là cái điều này nó rất là tuyệt vời luôn á. Tại vì nếu như bản thân của mình không cảm thấy conflict, là cảm thấy kiểu bối rối luôn với chính mình về việc mình là ai á, thì các bạn cũng sẽ dễ dàng hơn trong việc là hoàn thiện cái cảm xúc của mình và hoàn thiện cái cách mà tụi mình nhìn về cuộc sống và nhìn về chính bản thân của các bạn. Điều này dẫn đến đó để chúng ta đỡ bị những cái gọi là đứa trẻ bên trong bị tổn thương á mọi người, nếu tụi mình có thể vượt qua từ những cái điều cực kỳ cơ bản giống như thế này. Mình mong rằng là tập này sẽ được nhiều phụ huynh xem một tí, để vì ít nhất là hãy để cho bản thân của các phụ huynh cũng có thể nhìn lại chính bản thân của mình. Ok, cảm thấy thoải mái hơn. Và bên cạnh đó là cũng để cho con cái của mình có nhiều cái không gian hơn để nhận định xem là ok, họ là ai. Thật sự mà nói đó, cái hành trình để nhận diện xem mình là ai nó rất là phức tạp. Nó không hề đơn giản như một cái đường thẳng đâu. Nó phải trải qua rất nhiều những cái biến cố, và con người phải có những cái trải nghiệm khác nhau để nhận diện coi tôi là gì, tại sao nó lại như vậy. Rồi sau đó khi chúng ta đặt câu hỏi xong đó, chúng ta sẽ đi tìm hiểu về cái thế giới khoa học này nó đang có những cái thuật ngữ gì mà mình có khớp với thuật ngữ đó hay không. Đó, khi mà mình có nhu cầu mình mới đi tìm hiểu, hay là đi coi những cái show như thế này ha, để hiểu hơn và quyết định coi thì ra đó là mình. Đó là mình, rồi kết hợp thêm một số trải nghiệm trong tương lai nữa để khẳng định lại đó là mình. Đó là cái chuyện mình phát hiện đầu tiên. Cái thứ hai nữa, bây giờ làm sao tôi thể hiện chuyện đó ra ngoài đây? Thì cái vấn đề này nó nằm trong một cái thuật ngữ là thể hiện giới tính. Đó là thể hiện mình ra bên ngoài, đó là cái giới gì. Có một số người đó
Có một số người là bên trong họ nhận diện là như vậy, nhưng bởi vì họ sợ bên ngoài là người ta sẽ nói thế này, người ta sẽ cô lập mình, thậm chí người ta sẽ dùng những từ ngữ không hay, thậm chí người ta sẽ có những cái hành vi không tốt, làm cho mình rất là ảnh hưởng nặng nề về mặt tâm lý lẫn thể xác luôn á, cho nên người ta không thể hiện ra. Đó, thì để từ khi nhận biết mình là ai cho đến khi thể hiện ra mình đúng với như vậy, đó là một hành trình khác. Và bác sĩ khuyên các bạn là như thế này: hãy từ từ chấp nhận và thể hiện đúng với cái mình nghĩ là nó phù hợp với mình nhé. Vậy thì với tư cách là một bác sĩ, thì khi mà một người không có sự thể hiện ra được, họ không có chấp nhận bản thân hoặc là không có thể hiện ra được, thì nó có dẫn tới cái hệ lụy gì không? Đây là một câu hỏi rất hay. Đó, bây giờ kể một cái chuyện này cho các bạn nghe thôi. Chuyện nó rất là ly kỳ. Là hồi xưa khi mà mình đi học bác sĩ nội trú thì mình có gặp một cái trường hợp này. Đó là đinh ninh từ trước tới giờ mình là nữ. Tức là mình có những cái bộ phận cơ quan để khẳng định tôi là nữ. Nhưng mà khi bạn dậy thì đó, bạn không phát hiện ra mình có kinh, không thấy mình có kinh. Và những cái biểu hiện dần dần nó cũng hơi lạ. Đó là cái mọc lông nó cũng hơi kỳ. Đó, rồi cái sự phát triển nó cũng không được tới đẩy đà như một người phụ nữ. Thì người này quyết định đi khám bệnh. Và khi họ khám bệnh thì phát hiện ra một cái điều. Đó là ở phía dưới, ở hai vùng môi lớn, đó là bộ phận sinh dục ngoài của nữ, thì người ta thấy ở đó có 2 cái tinh hoàng. Và phát hiện nữa là cái phần âm vật. Âm vật là nó giống như cái dương vật của nam á, nhưng mà nó nhỏ thôi. Thì cái này nó lớn hơn bình thường. Đó, và phát hiện ra đây là trường hợp kiểu hình nhìn bên ngoài có vẻ là nữ, nhưng lại có những cái cơ quan sinh dục của nam giới. Ủa vậy rồi bạn đó có được kiểm tra nhiễm sắc thể không anh? Có. Có được kiểm tra sắc thể nữa. Và ra cái bộ nhiễm sắc thể này là của nam. Nhưng mà nói chung là có một số cái vấn đề rất là kỳ bí trong quá trình phát triển và biệt hóa thành giới tính. Thì cái này nó là một cái chuyện gì đó rất là phức tạp. Chắc phải nói ở một mảng trời nào đó khác. Ok, thì những người như vậy liên giới tính như vậy, thì nếu như họ phát hiện sớm thì họ sẽ được quyền quyết định tương lai họ là nam hay là nữ. Tức là họ sẽ phải phẫu thuật và sử dụng hormone như thế nào đấy để họ chuyển mình về một cái giới tính nào đó luôn. Đó, thì vấn đề này nó bắt đầu là một hành trình. Các bạn thấy đó là một cái hành trình nhận ra cái điều gì đấy không có hợp lý, rồi từ từ mới cảm giác được, rồi mới từ từ mới quyết định, rồi từ mới thể hiện. Đó, thì trong cái hành trình đó nó sẽ có những cái rất là đắn đo, những cái rất là phải suy nghĩ. Câu chuyện này câu chuyện ly kỳ thôi. Bây giờ những cái câu chuyện bình thường khác, tức là bạn có một cơ thể rất bình thường, tuy nhiên bạn không phải giới tính đó. Rồi bây giờ bạn ngại quá, bạn sợ là người ta sẽ kỳ thị mình, bạn sợ là người ta sẽ nói những cái từ dè biểu không hay, thế là bạn không dám thể hiện mình. Đó, rồi nó dẫn tới là cái gì? Khi bạn không dám thể hiện đó thì bạn sẽ dễ dàng gặp phải cái vấn đề về tâm thần. Tức là sao? Tức là bạn sẽ rất là lo lắng. Cái chuyện nhỏ thôi mình cũng lo lắng nhiều bình thường. Bạn sẽ rất là buồn, chứ là khó cái gì mà làm cho bạn vui được lắm. Dần dần có thể dẫn tới những cái vấn đề gọi là trầm cảm. Chưa kể là bạn có thể nghiện sử dụng các chất kích thích để làm cho mình cảm giác tê đi cái cảm giác buồn này. Ví dụ bạn sử dụng rượu nhiều bình thường, hút thuốc nhiều bình thường, hoặc thậm chí bạn sử dụng những cái chất cấm. Đó, thì nó hoàn toàn là không tốt sức khỏe thế nào. Và khỏi chi nhiều lúc bạn buồn không phải những chất này đâu, bạn ăn uống vô độ rồi nó sẽ dẫn tới những cái hệ lụy khác nữa, ví dụ như béo phì, rồi đái tháo đường, rồi tăng huyết áp, và thậm chí là một số cái biến cố tim mạch, tử vong từ độ tuổi sớm. Cho nên đó là những cái hệ lụy mà phải nói là rất là đau khổ, cả về tâm thần lẫn thể xác, thậm chí là mối quan hệ xã hội của các bạn luôn. Thì đúng thiệt là nghe buồn, bởi vì rất đồng cảm với những cái điều mà Phong vừa chia sẻ. Bởi vì lên tiếng, bởi vì cái câu chuyện của Nam á là ngay từ bé là vào thời điểm đó thì tất cả những cái gì của mình luôn luôn cảm giác là nó là bất thường.
mà mình không biết tại sao, mình không biết làm gì, mình luôn luôn cảm thấy khó chịu trong cái cuộc sống và cái tuổi thơ của mình. Thì may mắn là trên hành trình mình lớn lên, mình tìm được mình là ai, mình tìm được cái cộng đồng của mình có tiếng nói, mình có chỗ đứng, và mình bắt đầu phấn đấu rất là nhiều để mình hàn gắn những cái vết thương lòng của mình. Thì có những người sẽ không có được cái sự may mắn đó, và các bạn sẽ sống với rất là nhiều những cái tổn thương, cũng như là xã hội của các bạn đang sống nó cũng không chấp nhận. Thế là bạn phải luôn luôn kìm nén cái bản dạng thật của mình. Thì như vậy thì nó sẽ dẫn đến những cái hệ lụy như là anh Phong vừa nói. Thì nếu như các bạn cảm giác như vậy, cảm thấy mình cô đơn, thì các bạn không có một mình. Là có một câu nói rất là hay là it gets better, nó sẽ tốt hơn. Và đây là một cái chiến dịch mà nó không chỉ là dành cho các bạn học sinh đang bị bully, đang bị bully học đường, mà nó còn dành cho tất cả những cái bạn trẻ nằm trong cái nhóm queer people. Cuộc sống nó sẽ dịu dàng hơn, nó sẽ tốt hơn với các bạn. Rồi chỉ cần là hãy tin về điều đó và hãy cố gắng, đừng có bỏ cuộc. Đúng rồi. Mong rằng đó là trong tương lai á, thì ở Việt Nam á, chúng ta sẽ có những cái lớp học mà giáo dục giới tính rõ ràng hơn trong trường ha. Ít nhất là để cho các bạn, đó là em tin rằng á, đó sẽ là những cái tiết học nó rất là đáng, nó để đời được luôn. Bởi vì những cái giây phút đó là những cái giây phút mà các bạn bắt đầu được tiếp cận với những cái định nghĩa mới, và các bạn được ít nhất là có cái thông tin để kiểm tra lại, kiểm soát lại, đối chiếu lại với mình là ai. Điều đó nó sẽ rất là đẹp và nó sẽ rất là tốt, và mình mong rằng là trong tương lai các bạn trẻ sẽ có cái lớp giáo dục giới tính này trong trường nghe. Phải có thôi, cái chuyện này nó phải có nha. Chắc chắn. Còn nếu không thì coi cởi mở. Yeah, it is. Nam có một cái câu chuyện này nó cũng khá là thú vị và liên quan tới cái chuyện nhầm lẫn về cái cách xưng hô liên quan tới bản dạng giới. Là như vậy, năm đó 8 tháng 3 tự nhiên với một người chị nhảy vô chúc mừng 8 tháng 3 Nam nha. Thì Nam nói là no, first of all, thứ nhất, chị ơi, em không có là con gái. Ủa vậy hả? Sao chị thấy em gay rồi em thích giả gái, cho nên là chị xin lỗi, mà chị nghĩ là em sẽ muốn nhận được cái lời chúc mừng vào ngày 8 tháng 3. Thì nó dạ không, nó khác nhau lắm chị, em là gay, con trai, em là con trai, em chỉ thích con trai thôi, chứ nó không có nghĩa là em muốn được nhận cái lời quà, nhận hoa, nhận quà 8 tháng 3, mà chị thương chuyển khoản thì em lấy. Ok, thì đó, chỉ trong một cái câu chuyện va chạm thôi, mình thấy cái sự quan trọng của cái chuyện là một người muốn được gọi là con trai hay con gái, nó phải có kiến thức, nếu không thì mình sẽ làm tổn thương những cái cộng đồng thiểu số. Yeah, ok. Cũng vì cái câu chuyện này luôn, và cũng là những cái câu chuyện mà em đã từng được nghe rất là nhiều. Thì ví dụ như bạn đó là queer, và kiểu giống như là em mới hỏi bạn là ok, vậy thì cái làm sao để mà em biết được rằng làm sao để em có thể bắt đầu một cái câu chuyện và biết cái cách xưng hô với bạn như thế nào. Kiểu bởi vì bạn đã từng có rất là nhiều những cái trải nghiệm không vui về việc đó là phải xưng hô ra sao. Vậy thì bây giờ em hỏi là nếu như là anh thì anh sẽ mong muốn người ta hỏi anh như thế nào? Làm sao để biết được cách xưng hô, và cái cách làm sao để mà mình có thể tiếp cận được, và mình hỏi như thế nào làm cho anh không cảm thấy bị tổn thương, hoặc là làm cho những cái bạn được gọi là nhóm thiểu số không cảm thấy bị tổn thương. Ok, thứ nhất là phải cảm ơn Trang, vì Trang đã có cái tinh thần như vậy. Bởi vì khi mà mình có cái sự, nó bắt đầu từ cái sự yêu thương và cái sự thông cảm, thì những gì mình nói ra nó sẽ rất là giảm thiểu cái sự gây tổn thương cho người khác. Rồi, để trả lời thẳng luôn thì là hãy cứ hỏi. Ok. Hay hỏi thẳng. Nếu như mà mình không biết thì mình cứ hỏi, thì cái người được hỏi, nếu mà cái cách mình hỏi đúng, không phải là tọc mạch tò mò, mà là đến từ cái sự là mình muốn giao tiếp được tốt hơn, thì người ta sẽ rất là vui vẻ, người ta trình bày và người ta trả lời. Nó nhiều quá đúng không? Trong cái thế giới mà mọi người gặp nhau rồi còn phải nói rất nhiều thì nhau với rất là nhiều, thì nhiều khi mình cũng sợ là mình làm người ta tổn thương. Nhưng mà không có một cái sự tổn thương nào nó đến nếu như mà bạn không có ý định xấu. Vậy là đầu tiên vẫn là phải tôn trọng trước. Sau khi tôn trọng đó là hãy gọi là sao ta, bằng cái tâm của mình hỏi họ rằng là họ muốn được xưng hô như thế nào. Là ok rồi đúng không ạ? Tiếng Việt mình còn đỡ, tại vì mình có thể gọi, có những cái cách để gọi mà không có phải nhất định là phải bám vô giới tính thì mới nói chuyện được với nhau. Ui, cái đó cũng lại rất là khó ở nha. Ở nước ngoài thì mình còn phải có he, him, là mình có they, gọi là chung rồi đây. Wow, ít nhất là ở nước ngoài đó thì có cái từ đây và đâm. Thì các bạn queer thì gọi là đây. Nhưng mà ở Việt Nam á, cái đó mới là khó nha.
Em đã từng hỏi bạn Khuyên là bây giờ nếu như bây giờ mình bằng tuổi nhau, hoặc là bây giờ chị nhỏ hơn em thì phải xưng như thế nào, thì bạn nói là thôi cứ xưng tên thôi. Là dùng tên thôi, nhưng mà lại không có từ đây hay đâm, không thể nào dùng từ họ được, nghe nó lại thành rất là khác đi á. Nói chung là tại vì Trang đã hỏi và bạn đã trả lời, thế là mình giải quyết được một vấn đề rất là đơn giản. Thì kể luôn nghe chuyện này mới sáng này luôn vũ trụ xoay vần cho mình một cái nội dung rất là hay, tức là mẹ nói chuyện với mình về một cái người. Thì mình ngoan miệng mình kêu là chị. Mẹ nói ê con không được gọi người ta là chị nữa, mà con phải gọi là anh nha, không ta giận. Tại vì cái người quen đó của gia đình em đã chuyển giới từ nữ sang nam. Chuyển giới nghĩa là phẫu thuật rồi? Dạ, phẫu thuật xong hết rồi, chuyển từ nữ sang nam rồi. Thì em luôn quen miệng, khi mà em nói chuyện với người đó thì em luôn xưng tên. Nhưng mà khi mà em nói chuyện với mẹ em thì em thêm cái chữ chị, mẹ sửa liền với em. Thì cái điều đó làm em cảm thấy cực kỳ tan chảy, là người lớn sau một thời gian dài em cũng đã phải giải thích rất nhiều cho mẹ cái sự khác nhau giữa một người chuyển giới và cái một người là gay, nó khác nhau như thế nào. Tại mẹ không hiểu, mẹ cứ lập lờ mẹ không hiểu. Nhưng ngược lại mẹ lại có một cái sự gọi là nhắc nhở mình phải gọi đúng để không làm cái người kia buồn. Thì cho thấy là chỉ cần mình yêu thương và mình hiểu thì ngay cả chuyện mình chưa có đủ kiến thức thì kiến thức mình bổ sung được, nhưng cái trái tim nó vẫn có. Nhắc tới cái câu chuyện này thì em lại có một cái câu chuyện khác nữa là gì? Em có một bạn nhân viên, thì cái bạn trong team em này á, thì bạn ăn mặc theo kiểu tomboy, nhưng mà bạn vẫn identify bản thân của mình là nữ thẳng. Nhưng có vấn đề là ở chỗ là bạn đi rất là nhiều nơi thì lại có rất là nhiều người quay hỏi bạn là em là les hả? Đó, thì em cũng đã từng hỏi bạn là liệu rằng cái việc mà em đi đâu người ta cũng hỏi em như vậy, em có buồn không? Khi mà người ta đang nhận định về em không đúng là em là ai. Thì bạn nói là em cũng quen rồi chị. Nhưng mà thật ra mình rất là muốn nghe cái cảm xúc của các bạn đang xem chương trình Cởi Mở. Nếu các bạn đang rơi vào cái tình huống đó, thật sự ra bạn cảm thấy như thế nào? Bạn có cảm thấy buồn hay không? Và nếu như các bạn cảm thấy buồn thì cũng đừng quên comment cho tụi mình biết rằng á, là nếu như các bạn mong muốn những người xung quanh họ có sự thay đổi về cách mà nói chuyện và chia sẻ và cái cách giao tiếp với bạn như thế nào á, để làm cho bạn cảm thấy đỡ bị tổn thương hơn, thì xin cũng hãy comment ở dưới nha. Mọi người biết không, thật ra là gì nè, mình rất là thích một người tên là Ram Dass. Thì đây là một cái nhà tâm lý học. Thì ngày xưa ông identify bản thân của mình là dị tính, yêu nữ bình thường. Nhưng mà sau đó một khoảng thời gian và gần đến khoảng thời gian mà ông mất đi á, thì ông lại identify mình rằng là mình là một người bisexual. Đó, nó có sự thay đổi mà có khi đến khi các bạn gần mất đi luôn rồi các bạn mới nhận ra, thì cái điều đó cũng không có gì là nó quá lớn lao cả. Hãy cứ để cho bản thân của mình thoải mái tí xíu và hãy có niềm tin vào bản thân của mình hơn. Có niềm tin hơn tí xíu là mọi người sẽ cảm thấy dễ chịu hơn. Hay ví dụ như nè, em là chúa tể bị bully ở trên mạng xã hội luôn mọi người. Nói thiệt, mình là chúa tể bị bully ở trên mạng xã hội. Nhiều cực kỳ mọi người ơi. Bây giờ mà mình làm thành một cái series bully cũng được luôn á. Và ngày đã xưa từng làm một cái chương trình về cyberbully, và biết làm cái người đầu tiên mà Nam đi tìm tư liệu lấy ví dụ bị cyberbully đi hỏi Trang. Xin rất nhiều comment mà inbox này kia các thứ của Trang để về làm dẫn chứng cho chuyện cyberbully. Thì đến bây giờ mình bị cyberbully bình thường, mình đã có hiểu là bây giờ quan trọng rằng là mình phải có cái niềm tin vào điều mình đang làm và mình là ai. Ngày xưa em còn có những cái comment vậy nè mọi người, nhìn em giống như người chuyển giới. Tức là họ nói mình như vậy hay là chê luôn, và thường nó sẽ mang một cái nghĩa là tiêu cực. Và mình mong rằng là mọi người hãy thay đổi cái cách mà mọi người chia sẻ đi. Bởi vì một phần nào nữa mọi người biết không, cái cách mà mọi người bully người khác á, và cái cách mà mọi người gửi một cái message, nó có thể hoàn toàn rất là dễ dàng để thấy được rằng đó là bạn có đang phán xét và bạn có đang kiểu là áp bức người khác hay không. Tại vì không cần phải gọi là trend hay không, bạn có thể khen một cái người nào nhìn người này xinh, hoặc là nhìn người này rất là vừa mắt, hoặc là nhìn người này rất là có thiện cảm, đúng không? Mình đâu có nhất thiết phải mang một cái gì đó ra, một cái tên ra để rồi bully nhau như vậy. Vậy thì rút lại là đối với các bạn ở trong cộng đồng LGBT, những bạn mà đang cảm giác là mình không có nằm trong một cái hộp nào có sẵn, thì hãy dùng những cái phương tiện mà mình có trong tay để đi tìm hiểu, để gọi được tên được chính mình, tìm hiểu những vấn đề của mình. Thì kiến thức nó sẽ giúp cho bạn có một cái khởi đầu.
Rồi với những bạn mà có một cái hành trình bằng phẳng rồi, biết mình là ai rồi, các bạn trong cộng đồng dị tính thì hãy nhạy cảm một chút, quan tâm hoặc là tôn trọng mọi người hơn một chút xíu để không có bị rơi vào cái chuyện là kỳ thị một cách không có ý thức, hoặc là kỳ thị mà vô tình, thì nó có những cái chuyện làm tổn thương đó với những cái cộng đồng thiểu số. Thì thường là khi mà chúng ta so sánh thì chúng ta là phải luôn luôn có một cái tích cực và cái tiêu cực gì đấy, chúng ta mới dùng những cái định nghĩa đó. Thì xin vui lòng là hãy lịch sự và văn minh. Trời ơi, tự nhiên cái hả, bây giờ em muốn xéo sắc ghê luôn á anh. Kìm nén. Bây giờ mình dùng một câu rất là xéo sắc nha. Nếu như các bạn bây giờ vẫn còn kỳ thị một cái giới tính nào đó, hoặc là kỳ thị một ai đó bởi vì họ là gay, họ là lesbian, họ là queer, thì mình xin lỗi luôn, là chúng ta đang hơi thiếu kiến thức và cần có thêm kiến thức, cũng giống như là cần có thêm sự trưởng thành về mặt cảm xúc, bởi vì chúng ta cần phải có sự tôn trọng cho tất cả những người xung quanh chúng ta và chính bản thân của chúng ta nữa. Nên là thành ra làm ơn phải thương bản thân của mình, có kiến thức thêm, cởi mở thêm. Vậy thì ok, Nam muốn nhắn nhủ một chuyện là bây giờ dù bạn là ai, giới tính nào, yêu ai, thể hiện ra gì, thích xanh, thích hồng, thích đỏ, đứng ở đâu trong cái dải quang phổ màu, thì hãy biết rằng kiến thức là rất quan trọng, và hãy luôn biết tự bảo vệ mình, và hãy tìm và hãy sống làm sao để mà mình thấy hạnh phúc. Anh chỉ có một lời nhắn nhủ nhỏ với tất cả các bạn đang xem Cởi Mở thôi. Đó là chúng ta hãy xem nhiều hơn để hiểu được những gì đang diễn ra xung quanh chúng ta. Vừa ở tầng lớp cơ bản là không đủ đâu, mà nó phải sâu xuống bên dưới để mình có thể bảo vệ được mình. Đồng thời là phải có những cái hành động, lời nói bảo vệ những người xung quanh của mình nữa. Có như vậy thì cuộc sống của những người của chúng ta nè mới cảm giác là sảng khoái, mới đầy đủ sức khỏe và mới hạnh phúc. Mình tin rằng là tập ngày hôm nay cũng đã đưa cho mọi người rất là nhiều những cái góc cạnh, và bên cạnh đó là những cái định nghĩa mới nếu như mà các bạn chưa từng tìm hiểu qua về bản dạng giới hay là xu hướng tính dục mọi người ha. Và cảm ơn Durex rất là nhiều đã tài trợ cho Cởi Mở mùa 2 cùng với tụi mình, và cảm ơn mọi người rất là nhiều đã nghe đến tận giây phút này, và hẹn mọi người vào tập sau nha. Bye bye.